Đây là khu vực sấy ngói trước khi sơn. Đây là cabin sơn thứ nhất. Cabin này dùng để sơn lót. Sau khi sơn lót xong thì ngói sẽ được đưa đến lò sấy thứ hai. Toàn bộ dây chuyền được điều khiển bằng PLC, rất là nhiều in và output. Đây là cabin sơn thứ hai. Ở cabin này thì ngói được sơn màu. Khai trương dây chuyền, buổi khai trương đầu tiên của dây chuyền. Ngói sơn xong đợt 2 sẽ đi qua khu vực đồi muội. Rất là nhiều ngói và công suất của dây chuyền này rơi vào khoảng 40.000 viên một ngày, 1 ca 8 tiếng. Ngói màu dùng ngói màu của công ty Inari thì được cung cấp cho những cái dự án của Vinhome, Vingroup và xuất khẩu là chính.